Tại sao người có phúc lại phải chịu khổ? Bạn có từng thấy một người sống hiền lành, chăm làm việc thiện, nhưng lại luôn gặp trắc trở trong cuộc sống? Bạn có từng thắc mắc, tại sao những người có phúc lại phải chịu khổ? Lẽ ra họ nên được an nhàn, giàu có và hạnh phúc chứ, đúng không? Nhưng thực tế thì ngược lại, họ lại là những người thường phải gánh chịu nhiều khổ đau nhất, nhiều thử thách nhất. Liệu có phải khổ đau ấy không phải là hình phạt mà chính là dấu hiệu của phúc lớn đang đến? Tôi nhớ về chị Hạnh, một người mẹ đơn thân ở miền Trung. Cả đời chị chỉ biết làm lụng vất vả, có ngày chỉ ăn cơm với muối để nhường phần ăn cho con. Không oán trách, không than thân, chị chỉ tin một điều: mỗi giọt mồ hôi rơi xuống là một hạt giống thiện lành đang được gieo. Và rồi, một ngày đẹp trời, câu chuyện của chị lan truyền khắp cộng đồng. Những người xa lạ đã cùng nhau giúp chị mở một tiệm tạp hóa nhỏ. Điều kỳ diệu ấy đến với chị một cách lặng lẽ, như thể phúc báo đang âm thầm nở hoa sau những ngày mưa gió. Phật dạy, nghiệp là hành động, quả là kết quả của hành động ấy. Phúc báo không phải là món quà từ trời rơi xuống, và người có phúc không phải là người được ưu ái sẵn, mà là người đã rèn tâm qua khổ nạn, tích đức giữa nghịch cảnh. Chị Hạnh không phải là người bất hạnh, chị chính là người có phúc. Và giống như chị, biết đâu bạn cũng đang trải qua một giai đoạn tưởng như khốn cùng. Nhưng thật ra đó chính là con đường dẫn tới phúc báo lớn lao. Trong video này, tôi sẽ cùng bạn khám phá hành trình của người có phúc, những người đã vượt qua 5 loại khổ đau: nhẫn nhịn, gánh vác, cô đơn, từ bỏ và kiên trì. Mỗi nỗi khổ tưởng chừng là bất công, hóa ra lại là một dấu hiệu của sự thức tỉnh và may mắn sâu sắc. Liệu những khó khăn bạn đang gặp phải có đang là phép thử trước khi phúc đến? Hãy cùng tôi bắt đầu hành trình này ngay bây giờ. Phúc báo là gì? Hiểu biết theo Phật Pháp, bạn đã từng nghe đến cụm từ phúc báo chưa? Có lẽ nhiều người trong chúng ta nghĩ rằng phúc báo là những điều may mắn bất ngờ, như trúng số hay thành công lớn mà không cần nỗ lực. Nhưng trong Phật Pháp, phúc báo mang một ý nghĩa sâu sắc hơn nhiều. Như Lai dạy rằng, hạnh phúc đến từ việc làm thiện, đau khổ đến từ việc làm ác. Kinh Pháp Cú. Phúc báo không phải là món quà trời ban ngẫu nhiên, mà là quả ngọt từ những hạt giống thiện lành chúng ta gieo trồng qua thời gian. Hãy tưởng tượng phúc báo như một cây cổ thụ. Một cái cây lớn mạnh, đơm hoa kết trái, không thể mọc lên chỉ sau một đêm. Nó cần đất tốt, nước sạch và sự chăm sóc kiên nhẫn qua năm tháng. Phúc báo cũng vậy. Nó không chỉ là tiền tài hay danh vọng, mà còn là sự bình an trong tâm hồn, những mối quan hệ trọn vẹn và sức mạnh nội tâm để vượt qua sóng gió. Có người giàu có nhưng lòng không yên, đó chưa phải là phúc. Nhưng một người sống giản dị, biết đủ, luôn mỉm cười dù cuộc đời khó khăn, đó mới chính là người có phúc. Tôi nhớ câu chuyện về anh Tâm, một người thợ xây ở một ngôi làng nhỏ ở Quảng Nam. Anh dành thời gian rảnh để giúp dân làng xây một cây cầu tre nối hai bờ sông, dù chẳng ai trả công. Anh chỉ nghĩ đơn giản, cầu này sẽ giúp bọn trẻ đi học an toàn hơn. Anh không mong được đền đáp, nhưng vài năm sau, khi gia đình anh gặp khó khăn, cả làng đã cùng nhau góp tiền, góp sức giúp anh vượt qua. Anh Tâm nói với tôi, lúc đó tôi mới hiểu rằng những việc mình làm đã quay về như một vòng tròn. Nhiều người lầm tưởng rằng phúc báo phải là sự giàu có ngay lập tức. Khi gặp khó khăn, họ oán trách, tại sao tôi sống tốt mà vẫn khổ? Nhưng Phật Pháp dạy rằng, mỗi hành động thiện lành là một hạt giống, và hạt giống cần thời gian để nảy mầm. Nếu chúng ta vội vàng, thiếu kiên nhẫn, chúng ta sẽ bỏ lỡ cơ hội nhìn thấy quả ngọt. Hãy kiên nhẫn gieo những điều tốt đẹp, dù nhỏ bé, như một lời nói tử tế hay một cử chỉ giúp đỡ. Phúc báo không phải món quà tức thì, mà là một hành trình. Mỗi việc thiện bạn làm hôm nay, dù nhỏ, đều là một hạt giống cho tương lai. Bạn có biết rằng, để trở thành người có phúc lớn, có 5 loại khổ đau mà họ thường phải vượt qua. Hãy cùng khám phá ngay bây giờ. Khổ đau thứ nhất, nhẫn nhịn, trí tuệ trong sự tĩnh lặng. Bạn đã bao giờ phải kìm nén cơn giận, cắn răng chịu đựng một lời xúc phạm hay một sự bất công chưa? Đó chính là nhẫn nhịn, loại khổ đau đầu tiên mà người có phúc lớn thường phải trải qua. Trong Phật Pháp, nhẫn nhịn không phải là sự yếu đuối, mà là một loại trí tuệ sâu sắc. Cổ nhân từng nói, nhẫn một lúc, sóng gió yên, lùi một bước, biển rộng trời cao. Nhẫn nhịn là khả năng giữ tâm bình an giữa lằn ranh của cảm xúc, là sức mạnh để không để sân hận làm chủ cuộc đời mình. Nhẫn nhịn không chỉ là giữ im lặng trước những lời chỉ trích, mà còn là việc chọn cách phản ứng bằng lòng từ bi, thay vì để cái tôi dẫn dắt. Theo Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy,
thắng được cơn giận bằng lòng từ, thắng được cái ác bằng điều thiện. Khi chúng ta nhẫn nhịn, chúng ta không chỉ bảo vệ tâm hồn mình khỏi nghiệp xấu, mà còn gieo những hạt giống thiện lành, mở đường cho phúc báo. Nhưng nhẫn nhịn không dễ. Nó đòi hỏi sự rèn luyện, như một người thợ rèn thép trong lò lửa, càng chịu nhiệt, thép càng cứng cáp. Tôi từng biết anh Hùng, một nhân viên văn phòng ở Hà Nội. Anh làm việc chăm chỉ, nhưng một lần, đồng nghiệp ganh ghét đã vu oan anh lấy cắp ý tưởng dự án. Anh Hùng bị sếp trách mắng trước cả đội. Lúc đó, anh có thể lớn tiếng biện minh, thậm chí tranh cãi để bảo vệ danh dự. Nhưng anh chọn im lặng. Anh tập trung làm việc tốt hơn, chứng minh bằng hành động. Vài tháng sau, sự thật được sáng tỏ, không chỉ sếp xin lỗi anh, mà anh còn được thăng chức vì sự điềm tĩnh và trách nhiệm. Anh Hùng chia sẻ, lúc đó, tôi nhận ra nhẫn nhịn không phải là thua, mà là thắng chính bản thân mình. Nhiều người trong chúng ta lầm tưởng rằng nhẫn nhịn là yếu đuối, rằng phải phản ứng ngay lập tức mới là mạnh mẽ. Nhưng khi nóng giận, chúng ta dễ nói những lời làm tổn thương người khác, tạo nghiệp xấu mà sau này chính mình phải gánh chịu. Nhẫn nhịn, ngược lại, giống như một dòng sông, dù gặp đá lớn cản đường, nó vẫn lặng lẽ chảy, tìm con đường của riêng mình. Khi bạn nhẫn nhịn, bạn không chỉ giữ được hòa khí, mà còn rèn luyện nội lực để đối diện với những thử thách lớn hơn. Nhẫn nhịn là trí tuệ của người có phúc. Lần tới khi bạn tức giận, hãy hít một hơi thật sâu, đếm từ 1 đến 10 và tự hỏi, liệu lời nói này có đáng để làm tổn thương chính mình? Một phút tĩnh lặng có thể thay đổi cả tương lai của bạn. Nhưng nhẫn nhịn chỉ là một phần của hành trình. Liệu gánh vác trách nhiệm lớn có phải là một loại khổ đau khác mà người có phúc phải đối mặt? Hãy cùng khám phá tiếp khổ đau thứ hai, gánh vác sứ mệnh của người có phúc. Bạn đã bao giờ cảm thấy vai mình nặng trĩu vì những trách nhiệm lớn lao, chăm lo cho gia đình, cán đáng công việc, hay thậm chí là nâng đỡ cả một cộng đồng? Đó chính là gánh vác, loại khổ đau thứ hai mà người có phúc lớn thường phải đối mặt. Trong Phật Pháp, gánh vác không chỉ là bổn phận mà là một sứ mệnh thiêng liêng. Cổ nhân từng nói, trời giao trọng trách, tất khiến lòng khổ, thân lao, cơ thể nhọc nhằn, mạnh tử. Gánh vác là bài kiểm tra bản lĩnh, là con đường để rèn luyện đức hạnh và tích lũy phúc báo. Gánh vác không chỉ đơn giản là làm tròn trách nhiệm. Nó là sự hy sinh thầm lặng, là khi bạn đặt lợi ích của người khác lên trên chính mình. Theo Kinh A Di Đà, Đức Phật dạy, người sống vì lợi ích của chúng sinh, người ấy tích lũy công đức vô lượng. Khi bạn gánh vác, bạn không chỉ giúp người khác, mà còn làm cho tâm hồn mình rộng lớn hơn, mạnh mẽ hơn. Nhưng con đường này không dễ. Nó đòi hỏi sự kiên nhẫn, lòng từ bi và cả sức mạnh để vượt qua những áp lực tưởng chừng không thể chịu nổi. Tôi từng gặp chị Lan, một người mẹ đơn thân ở Sài Gòn. Chị làm việc ngày đêm, từ bán hàng rong đến làm giúp việc chỉ để nuôi 2 đứa con ăn học. Có những lúc chị kiệt sức, muốn buông xuôi, nhưng mỗi lần nhìn thấy nụ cười của các con, chị lại tìm được lý do để tiếp tục. Chị nói, tôi không muốn con mình khổ như mình, nên tôi phải cố. Nhiều năm sau, con trai lớn của chị đỗ đại học, trở thành kỹ sư và xây cho chị một căn nhà nhỏ. Chị Lan bảo rằng, mọi mệt mỏi của chị hóa thành niềm vui lớn nhất khi thấy con trưởng thành. Câu chuyện của chị là minh chứng rằng, gánh vác không chỉ là khổ đau, mà còn là cánh cửa dẫn đến phúc báo. Nhiều người trong chúng ta sợ gánh vác vì nghĩ đó là gánh nặng. Chúng ta né tránh trách nhiệm, chỉ muốn sống nhẹ nhàng. Nhưng nếu bạn trốn tránh, bạn sẽ bỏ lỡ cơ hội để trưởng thành và tích đức. Gánh vác giống như một cây cổ thụ chịu sấm sét, chỉ qua những cơn bão, rễ cây mới bám sâu vào đất, trở nên vững chãi hơn. Khi bạn đảm nhận trách nhiệm, dù nhỏ hay lớn, bạn đang gieo những hạt giống phúc lành cho tương lai. Hãy xem trách nhiệm là cơ hội để rèn luyện bản thân. Lần tới, khi bạn được giao một nhiệm vụ khó, hãy thử đón nhận nó với trái tim rộng mở. Bạn có thể bắt đầu bằng một việc nhỏ như giúp một người thân hoặc đồng nghiệp. Nhưng gánh vác chỉ là một phần của hành trình. Liệu cô đơn có phải là thử thách tiếp theo mà người có phúc phải đối mặt? Hãy cùng khám phá ngay bây giờ. Khổ đau thứ ba, cô đơn, sức mạnh trong sự tĩnh lặng. Bạn đã bao giờ cảm thấy cô đơn, như thể cả thế giới không ai hiểu được lòng mình? Đó chính là cô đơn, loại khổ đau thứ ba mà người có phúc lớn thường phải đối mặt. Trong Phật Pháp, cô đơn không phải là sự trống vắng đáng sợ, mà là một cơ hội quý giá để lắng nghe nội tâm. Cổ nhân từng nói, đại trí nhược ngu, đại bi vô ngôn. Người mang trí tuệ lớn thường lặng lẽ, và đôi khi, chính sự lặng lẽ ấy khiến họ bị hiểu lầm.
Cô đơn không chỉ là khi bạn ở một mình, mà là khi bạn đi trên con đường riêng, mang trong lòng những lý tưởng mà không phải ai cũng chia sẻ. Theo Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, hãy bước đi một mình như con tê giác, không lệ thuộc, không dao động. Cô đơn là lúc bạn đối diện với chính mình, rèn luyện bản lĩnh để giữ vững phương hướng, ngay cả khi không có ai đồng hành. Nhưng con đường này không dễ. Nó đòi hỏi lòng kiên định, sự can đảm và cả niềm tin rằng những gì bạn theo đuổi sẽ dẫn đến điều tốt đẹp. Tôi từng biết đến cô Minh, một giáo viên trẻ ở Huế. Cô có ước mơ mở một lớp học miễn phí cho trẻ em nghèo, nhưng khi chia sẻ, cô bị bạn bè cười chê. Làm gì có ai dạy không công mãi được. Không ai ủng hộ, cô Minh vẫn lặng lẽ bắt đầu, dùng tiền lương của mình mua sách vở, dựng lớp học trong căn nhà nhỏ. Có những đêm cô ngồi một mình, tự hỏi liệu mình có đang đi sai đường. Nhưng cô không bỏ cuộc. Dần dần, phụ huynh trong làng cảm nhận được tấm lòng của cô, bắt đầu góp sức. Giờ đây, lớp học của cô Minh đã giúp hàng chục đứa trẻ thay đổi cuộc đời. Cô nói, cô đơn dạy tôi lắng nghe trái tim mình, và đó là sức mạnh lớn nhất. Nhiều người trong chúng ta sợ cô đơn, cố tìm kiếm sự đồng hành bằng mọi giá, thậm chí đánh mất chính mình. Nhưng nếu bạn né tránh sự tĩnh lặng, bạn sẽ bỏ lỡ cơ hội khám phá nội lực bên trong. Cô đơn giống như bóng tối của một đêm không trăng, chỉ trong bóng tối, bạn mới thấy được ánh sáng của những vì sao, ánh sáng của chính tâm hồn mình. Khi bạn học cách trân trọng cô đơn, bạn sẽ tìm thấy sự tự do và sức mạnh để theo đuổi lý tưởng. Hãy xem cô đơn như một người bạn, không phải kẻ thù. Lần tới khi cảm thấy lạc lõng, hãy thử dành vài phút viết ra những suy nghĩ của mình, hoặc chỉ đơn giản là ngồi yên và lắng nghe trái tim. Cô đơn là một phần của hành trình, nhưng liệu từ bỏ có phải là thử thách tiếp theo mà người có phúc phải vượt qua? Hãy cùng khám phá ngay bây giờ. Khổ đau thứ tư, từ bỏ, trí tuệ của sự buông xả. Bạn đã bao giờ phải buông bỏ một điều gì đó thân quen, dù trái tim đau nhói? Đó chính là từ bỏ, loại khổ đau thứ tư mà người có phúc lớn phải đối mặt. Trong Phật Pháp, từ bỏ không phải là mất mát, mà là một loại trí tuệ sâu sắc. Trang Tử từng nói, người biết đủ thì không nhục, biết dừng thì không nguy. Từ bỏ là khi bạn dám buông những điều không còn phù hợp, một ham muốn, một mối quan hệ, hay thậm chí một con đường quen thuộc, để mở lối cho những điều tốt đẹp hơn. Từ bỏ không chỉ là hành động bên ngoài, mà là sự buông xả trong tâm. Theo Kinh Kim Cương, Đức Phật dạy, hãy để tâm không bám víu, không trụ vào bất cứ điều gì. Khi bạn từ bỏ, bạn kiểm soát được dục vọng, giải phóng tâm hồn khỏi những gánh nặng vô hình. Nhưng từ bỏ không hề dễ. Nó đòi hỏi sự can đảm để đối diện với nỗi sợ mất đi và niềm tin rằng buông tay hôm nay sẽ dẫn bạn đến sự an tĩnh ngày mai. Tôi từng gặp anh Minh, một nhân viên ngân hàng ở Đà Nẵng. Anh có một công việc ổn định, thu nhập tốt, nhưng trong lòng luôn khao khát làm nông nghiệp sạch. Bạn bè và gia đình khuyên anh, bỏ việc lương cao là điên rồ. Anh Minh cũng do dự, sợ mất đi sự an toàn. Nhưng rồi, anh quyết định từ bỏ. Anh nghỉ việc, học cách trồng rau hữu cơ và bắt đầu từ con số 0. Những ngày đầu, anh gặp vô vàn khó khăn, cây chết, tiền cạn. Nhưng anh không hối tiếc. Dần dần, trang trại của anh phát triển, cung cấp rau sạch cho cả thành phố. Anh Minh nói, khi tôi buông bỏ công việc cũ, tôi tìm thấy chính mình. Nhiều người trong chúng ta sợ từ bỏ vì nghĩ rằng buông tay là thất bại. Chúng ta bám víu vào những thứ không còn ý nghĩa, như một mối quan hệ độc hại hay một thói quen xấu, chỉ vì quen thuộc. Nhưng nếu bạn không dám từ bỏ, bạn sẽ kiệt sức, không còn chỗ cho những cơ hội mới. Từ bỏ giống như cắt tỉa cành khô trên một cái cây, dù đau đớn, nhưng chỉ khi cành khô rơi đi, cây mới có thể đâm chồi xanh. Khi bạn buông xả, bạn tạo không gian cho phúc báo nảy mầm. Từ bỏ là trí tuệ của người có phúc. Lần tới, khi bạn bám víu vào điều gì đó, hãy tự hỏi, nó có thực sự mang lại hạnh phúc cho mình? Bạn có thể bắt đầu bằng việc nhỏ, như dọn đi một món đồ cũ không còn cần thiết. Từ bỏ là một phần của hành trình, nhưng liệu kiên trì có phải là thử thách cuối cùng để nhận phúc báo? Hãy cùng khám phá ngay bây giờ. Khổ đau thứ 5, kiên trì, bài thi cuối cùng của người có phúc. Bạn đã bao giờ nỗ lực hết mình cho một điều gì đó, nhưng kết quả vẫn chưa đến, khiến bạn muốn bỏ cuộc? Đó chính là kiên trì, loại khổ đau thứ 5, và cũng là bài thi cuối cùng mà người có phúc lớn phải vượt qua. Trong Phật Pháp, kiên trì là ngọn lửa giữ cho tâm nguyện không bao giờ tắt. Tăng Tử từng nói, tích lũy từng bước nhỏ mới đi được ngàn dặm. Kiên trì là khi bạn tiếp tục bước đi, dù con đường dài và mịt mù, với niềm tin rằng mỗi bước chân đều đưa bạn gần hơn đến phúc báo.
Kiên trì không chỉ là cố gắng không ngừng, mà là khả năng giữ vững trái tim trước những thất bại và nghi ngờ. Theo Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, như giọt nước làm mòn tảng đá, sự kiên trì nhỏ bé cũng dẫn đến thành công lớn. Khi bạn kiên trì, bạn chứng minh rằng mình xứng đáng với những điều tốt đẹp. Nhưng kiên trì là một thử thách lớn. Nó đòi hỏi sự bền bỉ, lòng tin và cả sự tha thứ cho chính mình khi mọi thứ không như ý. Tôi từng biết chị Hoa, một người bán hàng rong ở Huế. Chị mơ ước mở một tiệm may nhỏ để cuộc sống ổn định hơn, nhưng chị không biết gì về may vá. Sau giờ bán hàng, chị dành thời gian học từng đường kim mũi chỉ từ một người bạn. Có những ngày chị may hỏng, phải tháo ra làm lại, tốn cả đêm. Nhiều lần, chị nghĩ, mình không làm được đâu. Nhưng chị không dừng lại. Chị kiên trì học, tích góp từng đồng để mua máy may. Sau 3 năm, chị mở được tiệm may nhỏ, phục vụ cả xóm. Khách hàng yêu mến chị không chỉ vì tay nghề, mà còn vì tinh thần không bao giờ bỏ cuộc. Chị Hoa nói, mỗi lần muốn dừng, tôi tự nhủ, chỉ cần cố thêm một ngày thôi. Nhiều người trong chúng ta dễ bỏ cuộc khi không thấy kết quả ngay. Chúng ta nghĩ rằng nỗ lực của mình vô nghĩa, nhưng Phật Pháp dạy rằng, mỗi hành động nhỏ đều là một hạt giống, và hạt giống cần thời gian để nảy mầm. Kiên trì giống như leo một ngọn núi, dù mệt mỏi, mỗi bước nhỏ đều đưa bạn gần hơn đến đỉnh. Nếu bạn từ bỏ giữa chừng, bạn sẽ không bao giờ thấy được cảnh đẹp phía trên. Kiên trì là chìa khóa để trở thành người có phúc. Lần tới khi bạn muốn bỏ cuộc, hãy đặt cho mình một mục tiêu nhỏ và cố gắng thêm một ngày nữa. Bạn có thể bắt đầu bằng việc hoàn thành một việc dù khó, như đọc một cuốn sách hay tập một thói quen mới. Kiên trì là thử thách cuối cùng, nhưng làm thế nào để hóa giải nghiệp xấu và gieo nhân lành? Hãy cùng khám phá ngay bây giờ. Hóa giải nghiệp xấu, 4 bước đơn giản theo Phật Pháp. Bạn đã bao giờ tự hỏi làm thế nào để hóa giải những nghiệp xấu từ quá khứ, để trái tim nhẹ nhàng hơn và cuộc sống an yên hơn? Trong Phật Pháp, nghiệp xấu không phải là bản án, mà là cơ hội để chúng ta sửa sai và gieo nhân lành. Kinh Kim Cương dạy rằng, tâm thanh tịnh, nghiệp cũng thanh tịnh. Hóa giải nghiệp xấu là hành trình làm sạch tâm hồn, và hôm nay tôi sẽ chia sẻ với bạn 4 bước đơn giản để bắt đầu. Bước đầu tiên là sám hối. Sám hối không chỉ là xin lỗi, mà là thành tâm nhận ra lỗi lầm và quyết tâm sửa đổi. Bước thứ hai là làm việc thiện. Một hành động nhỏ như giúp đỡ người khó khăn có thể xoa dịu những vết thương cũ. Bước thứ ba là sống từ bi, buông bỏ oán hận và học cách tha thứ. Cuối cùng, bước thứ tư là hành thiện, giữ tâm an nhiên qua những phút tĩnh lặng. Những bước này không phức tạp, nhưng đòi hỏi sự chân thành và kiên nhẫn, như gột rửa một tấm gương để nó sáng rõ trở lại. Tôi từng gặp ông Tâm, một người buôn bán ở chợ Bến Thành, Sài Gòn. Nhiều năm trước, ông từng lừa dối khách hàng để kiếm thêm tiền, nhưng sau đó, công việc của ông lụn bại, gia đình lục đục. Ông cảm thấy cuộc đời như bị mắc kẹt. Một ngày, ông đến chùa nghe Pháp và quyết định thay đổi. Ông bắt đầu sám hối, bằng cách viết ra những lỗi lầm và xin lỗi những người mình từng làm tổn thương. Ông làm việc thiện, như tặng thực phẩm cho người vô gia cư. Ông học cách tha thứ cho những người từng chỉ trích mình, và mỗi tối, ông ngồi thiền 10 phút để giữ tâm bình an. Dần dần, công việc của ông ổn định, gia đình hòa thuận. Ông Tâm nói, khi tôi làm sạch tâm mình, cuộc đời tôi cũng sáng lên. Nhiều người trong chúng ta nghĩ rằng, nghiệp xấu là thứ không thể thay đổi, nên cứ dằn vặt hoặc giữ mãi oán hận. Nhưng Phật Pháp dạy rằng, không có lỗi lầm nào không thể sửa, chỉ cần bạn bắt đầu từ một trái tim chân thành. Hóa giải nghiệp xấu giống như gột rửa một dòng sông, dù nước từng đục ngầu, chỉ cần bạn lọc sạch từng ngày, dòng sông sẽ trong trở lại. Mỗi bước nhỏ bạn thực hiện đều là một món quà cho chính mình và những người xung quanh. Hóa giải nghiệp xấu bắt đầu từ tâm. Hãy thử một bước đơn giản, như viết ra một điều bạn muốn sám hối, hoặc làm một việc thiện nhỏ như tặng ai đó một nụ cười. Những hành động này sẽ mở đường cho phúc báo. Nhưng làm thế nào để tích lũy phúc đức mỗi ngày? Hãy cùng khám phá ngay bây giờ. Tích đức và tạo phúc, những hành động nhỏ, hiệu quả lớn. Có bao giờ bạn nghĩ rằng một hành động nhỏ bé hôm nay có thể thay đổi cả số phận mai sau? Trong Phật Pháp, tích đức và tạo phúc chính là nghệ thuật gieo những hạt giống thiện lành, dù nhỏ, nhưng có thể nở thành cả một cánh đồng hoa. Kinh A Di Đà dạy rằng, một việc thiện nhỏ cũng có thể hóa giải nghiệp lớn. Tích phúc không cần những việc lớn lao, đôi khi chỉ một lời nói tử tế, một cử chỉ giúp đỡ, hay một phút hiếu thuận với cha mẹ đã đủ để làm nên điều kỳ diệu.
Tích đức là sống với trái tim rộng mở, bố thí cho người khó khăn, nói lời khuyến khích hay giữ tâm bình an trước sóng gió. Mỗi hành động thiện lành là một đồng tiền gửi vào ngân hàng của phúc báo. Bạn gửi càng nhiều, lãi suất càng lớn. Nhưng điều kỳ diệu là bạn không cần đợi đến kiếp sau để thấy quả ngọt. Những việc thiện nhỏ bé có thể thay đổi cuộc sống ngay trong hiện tại, mang lại niềm vui và sự an yên cho chính bạn. Tôi từng biết cô Mai, một giáo viên tiểu học ở Cần Thơ. Cô có thói quen mang sách vở cũ đến tặng học sinh nghèo trong lớp. Cô không giàu, nhưng luôn tin rằng một cuốn sách có thể mở ra cả một chân trời. Một lần, cô tặng một bộ sách cho một cậu bé tên Nam, gia đình khó khăn đến mức cậu suýt bỏ học. Nhiều năm sau, Nam trở thành sinh viên đại học, quay về cảm ơn cô bằng một học bổng nhỏ mà cậu dành dụm được. Cô Mai rưng rưng: "Tôi chỉ cho đi một chút, nhưng nhận lại cả một niềm hạnh phúc lớn." Nhiều người nghĩ rằng tích phúc phải là việc lớn, như xây chùa hay quyên góp thật nhiều. Nhưng nếu bạn đợi đến khi đủ điều kiện mới làm thiện, bạn có thể bỏ lỡ những cơ hội quý giá. Tích phúc giống như gửi tiền vào ngân hàng, không cần gửi cả triệu, chỉ vài đồng mỗi ngày cũng đủ để tài khoản lớn dần. Một nụ cười, một lời khen hay một lần lắng nghe người khác đều là cách bạn gieo phúc. Hãy bắt đầu tích phúc từ những điều giản dị. Hôm nay, thử nói một lời tử tế với ai đó hoặc giúp một việc nhỏ trong gia đình. Những hành động này sẽ lan tỏa như những gợn sóng. Nhưng làm sao để sống hiền lành và trở thành người có phúc thực sự? Hãy cùng khám phá phần cuối của hành trình này. Hành trình của người có phúc không phải là con đường bằng phẳng, mà là những bước đi qua 5 ngọn núi khổ đau: nhẫn nhịn, gánh vác, cô đơn, từ bỏ và kiên trì. Họ không tránh né khó khăn, mà biến chúng thành sức mạnh, sống theo luật nhân quả, tích đức mỗi ngày. Trong Phật Pháp, đây là cách để tâm hồn nở hoa, để phúc báo đong đầy. Sống hiền lành, đó là chìa khóa cuối cùng. Hiền lành không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh của một trái tim biết yêu thương và tha thứ. Cổ nhân dạy, hiền lành là phúc, lặng im là trí tuệ. Khi bạn chọn hiền lành, bạn giữ tâm mình trong sáng, gieo những hạt giống thiện lành cho hôm nay và mai sau. Hiền lành là ánh sáng xua tan bóng tối của oán hận, là con đường dẫn đến bình an và phúc báo lâu dài. Nhiều người lầm tưởng rằng sống hiền là thiệt thòi, rằng phải ích kỷ mới thắng trong đời. Nhưng Phật Pháp nhắc nhở, mỗi hành động ích kỷ là một viên đá đè nặng tâm hồn, còn mỗi việc thiện là một cánh hoa làm đời bạn thơm ngát. Sống hiền lành không chỉ mang lại phúc cho bạn, mà còn lan tỏa đến những người xung quanh, như ngọn gió mát lành giữa ngày hè oi ả. Sống hiền lành là cách giữ tâm an, là món quà bạn tự tặng cho mình và đời sau. Bạn không cần làm điều lớn lao, chỉ cần một trái tim chân thành. Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Thử làm một việc thiện nhỏ, giúp một người lạ, nói một lời tử tế, hay đơn giản là mỉm cười với ai đó. Và hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong phần bình luận. Tôi rất muốn nghe. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để cùng khám phá thêm những bài học sâu sắc về nhân quả và phúc báo. Hành trình của người có phúc bắt đầu từ chính bạn. Ngay bây giờ, hãy gieo hạt giống thiện lành và bạn sẽ thấy cả một cánh đồng hoa nở rộ trong đời.